Gilbert Thông, một người Việt sinh ra và lớn lên ở Tân Đảo, dù không nói được tiếng Việt, nhưng có tình yêu Việt Nam luôn luôn thôi thúc, và anh đã viết lên một bài thơ đầy xúc động nhan đề Du Việt Nam, hay là Việt Nam de mes amours bằng tiếng Pháp. Tiếng Việt dịch ra là Việt Nam yêu dấu, hay là tình yêu Việt Nam của tôi. Mời quý vị cùng nghe. Tôi ra đi từ tuổi thơ, rời khỏi bến bờ quê hương đất nước, để là những giọt lệ của cha mẹ và bạn bè qua muôn trùng đại dương. Tôi đã khám phá vũ trụ, vòng nguyệt quế đến cao, lướt sóng trên biển cả, cùng gió biển vi vu. Trong giấc mơ, tôi thấy Việt Nam có những thần thánh, sao mà người đẹp thế, tà áo dài lụa long lanh như những ánh hào quang, ngân nga đàn thập lục. Việt Nam yêu dấu của tôi. Ôi, Việt Nam yêu dấu. Dọc theo cuộc hành trình, hãy kể cho tôi nghe về tình yêu của người. Tôi ca lên tình yêu cuộc sống, dọc những bờ bến tuyệt vời, cha mẹ đã hướng tôi đi, không khó khăn nào ngăn trở, tôi sẽ trở về với Việt Nam yêu dấu của tôi, thiên đường đẹp nhất của tôi. Thưa quý thính giả, tiết mục Du ngoạn giải trí của chúng tôi đến đây đã chấm dứt. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào tuần tới.